Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Nói đến Sài Gòn, hẳn ai cũng biết vùng đất này sở hữu những điều rất tuyệt mỹ. Tuy nhiên bạn có biết rằng ở Sài Gòn, nhiều con đường mà đầy rẫy những mỹ nhân và gần như họ chẳng thèm tiếp người Việt không? Hay thay vì họ nuôi chó mèo làm thú cưng, họ lại nuôi heo rừng làm thú cưng, ăn ngủ tắm cùng heo. Để biết Sài Gòn còn chứa được những điều thú vị nào, các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá 15 điều độc lạ Sài Gòn khiến thế giới sốc nặng. 15. Phố Nhật. Không biết các bạn có tin không, nhưng tại trung tâm Sài Gòn lại tồn tại một con phố Nhật giống như một thế giới khác. Cũng như nhiều con phố khác, ở đây họ cũng kinh doanh quán ăn, bar và nhiều dịch vụ khác. Tuy nhiên, điều khác lạ là nơi này tập trung rất nhiều mấy em gái xinh đẹp và hầu như họ không muốn tiếp khách Việt. Khách ở đây chủ yếu là người Nhật, Hàn. Và ở đây có những luật cấm bất thành văn như không quay phim, chụp ảnh, livestream thì càng không thể nhé, bởi dễ bị úp sọt nếu bạn quay phim. (14) Nghề cứu người. Cứ 2 năm một lần, mùa World Cup, Euro, rồi các giải đấu khu vực diễn ra là lại có không ít người bỏ đôi giày dép trên sông Sài Gòn. Chính vì vậy mà ở đây cũng tồn tại một công việc độc nhất vô nhị, đó là nghề cứu người trên sông Sài Gòn. Đôi lúc may mắn người đàn ông này cứu được những người có ý định dại dột. Tuy nhiên, đôi lúc thì không. Trải qua hơn 40 năm, ông đã cứu được vô số người và cũng giúp đỡ nhiều gia đình tìm được thân nhân của mình. Tuy có thể họ không còn sống, nhưng những gì ông làm cũng giúp những người ở lại an ủi phần nào. Và tất nhiên, xoay quanh dòng sông Sài Gòn, có rất nhiều câu chuyện nghe mà nổi da gà. Nhưng người đàn ông vẫn không từ bỏ công việc, bởi ông giúp họ đoàn tụ với gia đình là vui rồi. (13) Cửa hàng rau độc lạ. Bạn sẽ chẳng thể tìm thấy ở bất kỳ đâu ở Việt Nam một cửa hàng rau độc lạ có 102. Đã mang tiếng là mua bán thì ai mua cũng bán, nhưng xin thì ông chủ cho tất. Nếu có tham gia mạng xã hội, có lẽ mọi người đã không xa lạ gì với ông chủ cửa hàng rau Minh Rau. Người đầy xăm trổ, nhưng tính tình thì lại thân thiện, dễ gần. Quan trọng là cái nếp bán rau không lẫn vào đâu được. Việc tạo nên thương hiệu của cửa hàng rau xuất phát từ những tấm biển quảng cáo cực dị của ông chủ. Thời điểm dịch, ai không đeo khẩu trang bán đã gấp đôi, đeo khẩu trang hở mũi thì không thêm hành ngò. Hôm nào xịn thì để bảng. Xây rồi, mấy em tự cân tự tính tiền, bảng giá phía dưới, cảm ơn. Còn rau muống đột biến 5 tỷ một bó, còn bán gấp nay chỉ còn 5.000 một bó. Không chỉ vậy, anh còn tự dìm mặt hàng xoài của mình. Xoài chua lè chua lét, 5.000 đồng 1 kg. Quan trọng là ai mua thì bán, ai xin thì cho. (12) Nuôi trâu ở vùng đất đắt nhất Việt Nam. Trong khi Sài Gòn tất đất tất vàng, thế nhưng lại có người nuôi trâu trên đống vàng thì thật là kỳ lạ đúng không nào? Cụ thể là ở bán đảo Thủ Thiêm hiện nay, bên cạnh nhiều tòa nhà cao tầng đã được xây dựng thì vẫn còn những khoảng đất trống bị bỏ hoang và cỏ mọc tùm. Vậy là có người đã tận dụng cơ hội này nuôi nấng đàn trâu của mình và đem lại kinh tế khá ổn. Quan trọng là giữa một trung tâm thành phố sầm uất lại xuất hiện hình ảnh những con trâu vừa gặm cỏ. Nó có hơi lạc điệu trong bức tranh hiện đại của Sài Gòn. (11) Làng ô xin ngoại quốc. Có lẽ như bạn nghĩ rằng chỉ người Việt mới xuất khẩu lao động, nên chắc hẳn bạn không biết được rằng tại Sài Gòn có một làng ô xin ngoại quốc khá độc lạ. Thực tế Việt Nam cũng có nhiều người nước ngoài tới lao động, và nghề ô xin gần như bị những người ngoại quốc, mà đặc biệt là người Philippines thống trị ở làng nhà giàu phường Thảo Điền, thành phố Thủ Đức. Ban đầu họ làm việc cho người nước ngoài, khi gia chủ đầu tiên về nước, những ô xin này ở lại chuyển sang làm việc cho các gia đình Việt. Và theo đánh giá của các chủ thuê, ô xin ngoại rất tự giác trong công việc. Họ còn có thêm lợi thế tiếng Anh để dạy cho trẻ em. Và nếu như họ biết nấu món Việt nữa, thì coi như ô xin nước mình không có cửa cạnh tranh nhé. 10. Hớt tóc bằng lửa. Nói đến các cửa tiệm cắt tóc ở Sài Gòn thì mà có đây. Từ các tiệm cắt tóc đơn thuần của những người thợ lớn tuổi hay đến những salon hiện đại với mấy bạn tiếp viên nữ xinh xinh. Nhưng có lẽ độc đáo nhất vẫn là tiệm cắt tóc bằng lửa của một thanh niên ở Củ Chi. Chỉ với một bình keo xịt tóc gắn chèn với bật lửa và một cái lược, anh thợ này có thể tạo nên những kiểu tóc
bằng một cách thức hơi bị nóng và cảm giác sợ. Nếu bạn lo lắng ngọn lửa có thể thiêu rụi cả đầu của mình thì yên tâm, với 4 năm kinh nghiệm và đốt cháy không biết bao nhiêu bộ tóc giả, giờ đây anh ấy có thể tạo cho bạn kiểu tóc mà bạn muốn. Vấn đề là liệu bạn có can đảm thử hay không? 9. Quán ăn trong bóng tối. Trong khi hầu hết các quán ăn, nhà hàng đều lựa chọn thiết kế khung cảnh đẹp mắt để thực khách chiêm ngưỡng, thì nhà hàng North ở quận 1 thành phố Hồ Chí Minh lại đưa bạn chìm vào bóng tối khi ăn. Đến đây đầu tiên, bạn sẽ được tham gia những trò chơi đặc biệt để làm quen dần với cảm giác của màn đêm. Sau đó, bạn sẽ được đưa vào phòng ăn hoàn toàn không có ánh sáng, tựa như một người khiếm thị. Việc của bạn là phải thích nghi bóng tối và cảm nhận được các món ăn bằng vị giác của mình. Vì nhân viên phục vụ nhà hàng đều là người khiếm thị và họ làm công việc rất thuần thục, nên bạn không cần lo lắng bị đổ bể gì đâu nhé. Nếu bạn nào đã ăn thử ở nhà hàng này, chia sẻ cảm giác với mọi người dưới phần bình luận nhé. 8. Thợ hồ khỏe nhất Việt Nam. Bước qua hàng U70, nhiều người đã về hưu với công việc trong nhà trông cháu. Hay nhiều người đàn ông ở quận 8 vẫn có thể lao động với công việc phụ hồ nặng nhọc. Và đặc biệt hơn, nếu nhìn thấy ông ấy đi ngoài đường, bạn có thể nghĩ rằng đây là một vận động viên thể hình đích thực. Bởi suốt hơn 11 năm, ông ấy không bỏ tập gym ngày nào. Những hôm không đến phòng tập, thì ông tập ở nhà với các dụng cụ tự chế hay ra công viên hít xà đơn. Nhờ kiên trì tập luyện, giúp ông trở thành người thợ hồ khỏe nhất Việt Nam, với cơ bắp lực sĩ khiến mấy thanh niên trẻ phải lác mắt. Bởi người ta nói không sai, muốn khỏe đẹp thì phải tập thể thao. 7. Nuôi heo rừng làm thú cưng. Một gia đình ở Bình Chánh đã khiến cư dân mạng Việt bất ngờ phát sốt vì nhận nuôi một con heo rừng làm thú cưng trong nhà. Chú heo được yêu thương, chăm sóc tốt nên có trọng lượng lên đến 200 kg. Thức ăn chính của chú ta là bánh mì trộn thịt cùng sữa đặc pha loãng. Nó có thể ăn hết 6 ổ bánh mì trong 3 bữa chính mỗi ngày và tắm 2 lần vào sáng tối. Đã có nhiều người trả số tiền lớn để mua con heo, nhưng gia đình nhất quyết không bán vì xem nó như một thành viên trong gia đình. Thậm chí chú heo này còn được lên báo nước ngoài và nhiều người tỏ ra khá sốc khi ngay giữa Sài Gòn người ta lại nuôi thú cưng hoang dã. 6. Đẻ 12 đứa con. Thời nay, sinh một đứa con nuôi cũng đủ khổ cực rồi. Thế nhưng một bà mẹ 8X tại Sài Gòn đã khiến dân tình ngỡ ngàng khi là mẹ của 12 đứa con. Nhưng mà sao càng về sau mình sinh càng nhiều vậy? Tại vì bể cái hoạch không biết cái để luôn. Câu chuyện được chia sẻ trên trang Facebook Độc Lạ Bình Dương. Chị Kim Chi sinh năm 1985 và chồng sinh năm 1982, cùng với 12 đứa con, sống trong một căn phòng trọ chật hẹp ở Củ Chi. Đứa đầu lòng sinh năm 2004, sau đó cứ cách 2 năm, rồi 1 năm, vợ chồng chị Kim Chi lại đẻ thêm một đứa. Những đứa sinh sau vì không tiền mua sữa nên chỉ được uống nước đường. Hiện tại, chỉ có 4 đứa được đi học, điều kiện kinh tế khó khăn, không thể biết được tương lai của những đứa trẻ sẽ ra sao. Dù vậy, chị Kim Chi vẫn không hề hối hận với lựa chọn sinh nhiều con của mình. 5. Đàn ông mang bầu. Em là người chuyển giới nhưng mà em mang thai. Người đàn ông mang bầu đầu tiên của Việt Nam chính là anh chàng chuyển giới Minh Khang. Nghe đến đây các bạn cũng hiểu vấn đề rồi đúng không nào? Bác sĩ nói sao chứ? Ông đẻ rồi. Vì là người chuyển giới nữ thành nam nên Minh Khang hoàn toàn có thể mang bầu dù trong hình dáng của người đàn ông. Tuy nhiên, con đường tìm kiếm thiên thần nhí của cặp đôi chuyển giới này cũng không hề dễ dàng gì. Đến khi có thai, do thể trạng đặc biệt nên nam phụ này phải đi khám thường xuyên. Khổ nhất là đi khám thai mà cứ bị các chị em dị nghị. Chỗ người ta đi khám bầu mà vô đây làm gì? Thế nhưng sau tất cả, người đàn ông này đã vượt cạn thành công bằng cách sinh thường được một cô công chúa. 4. Sống trên xe bus. Sau một ngày làm việc mệt nhọc, ai cũng muốn được về nhà. Thế nhưng tại đất Sài Thành lại có một đôi vợ chồng làm việc và sống ngay trên một chuyến xe. Anh Phương và chị Loan nên duyên cũng từ những chuyến xe bus. Hoàn cảnh khó khăn, vợ chồng anh chị chúng ngủ luôn trên xe sau những hành trình. Mà theo anh chị là để có thêm thời gian nghỉ ngơi và bớt được một khoản thuê nhà. Những hộp cơm anh vội buổi trưa, mâm cơm đơn sơ nhưng ấm áp sau khi tan làm buổi tối của cả hai khiến ai cũng chạnh lòng, nhưng lại không phục trước tình cảm mà họ dành cho nhau.
3. Người nghèo sống trong biệt thự. Tại khu Thảo Điền, quận 2, nơi được ví như khu nhà giàu của Sài Gòn, khi mà đa số những người giàu bậc nhất sinh sống ở đây. Tuy nhiên, bạn sẽ phải ngơ ngác nếu đến đây và bắt gặp hình ảnh những người sống trong biệt thự trị giá hàng chục tỷ đồng, nhưng lại đi làm những công việc của người lao động nghèo như thợ hồ, bóc vác. Mặc dù khá quái lạ, nhưng thực tế, vì chủ nhân thật sự của mấy căn biệt thự ấy không có nhu cầu ở, nên họ cho người nghèo vào ở tạm, vừa giúp trong nhà trong đất, vừa giảm bớt chi phí thuê nhà cho người nghèo. Hai, trâu màu hồng. Nói đến con trâu, chúng ta đều biết nó màu đen. Thế nhưng một gia đình ở huyện Củ Chi lại sở hữu một con trâu màu hồng độc lạ Việt Nam. Theo như chia sẻ của chủ nuôi, con trâu này thuộc gốc trâu Thái Lan. Nó được mua vào năm 2001 với giá 12 triệu đồng, tương đương khoảng 2,5 cây vàng. Một số người cho rằng con trâu này bị bệnh bạch tạng, nhưng người chủ khẳng định con trâu này có màu hồng từ lúc sinh ra đến nay. Nó rất thông minh, không bao giờ đi lạc suốt mấy chục năm qua. Đến nhà thì tự đi vào chuồng mà không cần ai dặn dắt. Ngày người chủ nó mua qua đời, con trâu đã quỳ lại liên tục trước quan tài. Nhiều người có tiền muốn mua lại, thế nhưng gia đình không bán. Một, mạng nhện Sài Gòn. Sài Gòn là thành phố có hệ thống mạng nhện khủng nhất Việt Nam. Tuy nhiên, nó không phải do con nhện danh mà do con người tạo nên. Lang thang trên nhiều tuyến phố như Tô Hiến Thành, Cách Mạng Tháng 8, Nguyễn Thị Minh Khai, Tôn Thất Thuyết. Bạn sẽ được chiêm ngưỡng nhiều bó dây điện, dây cáp như mách võng, treo lủng lẳng trên các cột điện, ở vỉa hè, trước nhà dân. Điều này tiềm ẩn những nguy hiểm luôn rình rập, như dây điện vương mắc, rơi trúng người đi đường. Đáng sợ hơn là việc dây điện bị đứt, gây điện giật, nhất là trong mùa mưa ngập nước. Mặc dù nhìn thấy được vấn đề, nhưng việc quét dọn mạng nhện ở Sài Gòn vẫn chưa được thực hiện một cách hiệu quả. Điều độc lạ nào ở Sài Gòn làm bạn sốc nhất? Hãy comment câu trả lời trong phần bình luận cho mọi người biết nhé. Nếu phát hiện điều mới lạ của Sài Gòn, bạn cũng có thể chia sẻ với mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại!